Giữa lúc xung đột cam go, Anh nói Nga sa thải tướng hàng đầu ở Ukraine khi quân đội tổn thất nặng nề. Trong khi đó, cựu chỉ huy Nga cho rằng Moscow đối mặt nguy cơ thất bại ở chiến trường Ukraine. Mặc hàng loạt tin tức tiêu cực, tàu ngầm Hải quân Nga diễn tập bắn ngư lôi ở Biển Đen, phô trương cơ bắp. Quan hệ Đông Tây tiếp tục căng thẳng nghẹt thở. Nga nói NATO không phù hợp với an ninh toàn cầu, đã đến lúc liên minh này chấm dứt hoạt động. Ở diễn biến khác, Trung Quốc có thể đối mặt rắc rối kép khi Mỹ đẩy mạnh sản xuất bộ đôi tên lửa át chủ bài. Đáng chú ý, Bắc Kinh lần đầu cử hàng không mẫu hạm Sơn Đông đến Thái Bình Dương. Một số tin tức khác, Bộ trưởng Hàn Quốc cảnh báo Triều Tiên sẵn sàng thử hạt nhân bất cứ lúc nào. Báo cáo Liên Hợp Quốc chỉ ra các hacker Triều Tiên đánh cắp tiền điện tử có giá trị kỷ lục với kỹ thuật tinh vi hơn. Các ngoại trưởng NATO gặp gỡ đối tác khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Ở cuối bản tin, ra mắt loại bia mới nhân dịp lễ đăng quang của vua Charles III. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, vô số diễn biến bất ngờ đang xảy ra xoay quanh cuộc xung đột sục sôi ở Đông Âu. Hôm 6 tháng 4, trang Independent dẫn thông tin từ Bộ Quốc phòng Anh cho biết Bộ Quốc phòng Nga nhiều khả năng đã sa thải đại tá Rustem Muradov, tư lệnh quân khu phía đông ở Ukraine. Nếu thông tin trên xác thực thì đây là lần đầu tiên trong năm nay Moscow sa thải một tướng lĩnh hàng đầu của quân đội. Trong bản cập nhật mới nhất, Bộ Quốc phòng Anh cho biết, dưới sự chỉ huy của đại tá Muradov, tư lệnh quân khu phía đông của Nga đã chịu thương vong nặng nề trong những tháng gần đây. Moscow đã lên kế hoạch tấn công quá sơ sài nên hứng chịu thất bại nặng nề ở trận địa Vuhledar thuộc tỉnh Donetsk. Phía London cho biết khả năng chỉ huy của tư lệnh Muradov đã gây ra làn sóng chỉ trích dữ dội từ các nhà bình luận Nga đến công chúng. Chính thành viên trong lực lượng của ông cũng tỏ ra bất bình. Về phía Ukraine, vừa qua Tổng thống Volodymyr Zelensky đã nói rằng cục diện tại các trận địa ở Bakhmut và nhiều điểm nóng khác dọc tiền tuyến Ukraine sẽ có nhiều biến chuyển nhờ nguồn viện trợ quân sự từ các đối tác phương Tây. Nhà lãnh đạo cũng cho biết Ba Lan sẽ hỗ trợ thành lập liên minh các cường quốc phương Tây nhằm thúc đẩy cấp tiêm kích cho Kiev. Thông tin trên được ông đưa ra trong chuyến thăm Warsaw hôm 5 tháng 4. Theo một tin tức không mấy lạc quan cho Nga, trang Defense Post dẫn lời một cựu chỉ huy các chiến binh Nga ở Donetsk bình luận, đội quân xứ Bạch Dương không hề chuẩn bị kỹ lưỡng cho chiến sự ở Ukraine và đang có khả năng hứng chịu thất bại. Igor Gikin, cựu chỉ huy các chiến binh Nga ở Donetsk cho biết, diễn biến trên chiến địa hiện nay ảnh hưởng vô cùng tiêu cực đến khả năng Moscow giành chiến thắng ở Ukraine. Cựu chỉ huy lưu ý thêm, các phương tiện truyền thông của Nga đã che đậy các tác động của xung đột đối với nền kinh tế và công nghiệp quốc phòng của nước này. Ông Gikin, cựu nhân viên Cơ quan An ninh Liên bang Nga nói, tôi không ngại nói rằng Moscow đang trên đà đối mặt thất bại. Theo ông, quân đội, nền kinh tế và hệ thống chính trị của Nga chưa sẵn sàng gồng gánh một cuộc chiến trường kỳ. Defense Post thông tin thêm, ông Gikin đã giải ngũ vào năm 2014. Thời gian qua, ông liên tục chỉ trích chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine. Đầu năm nay, cựu chỉ huy đã chỉ trích Tổng thống Putin ngang nhiên phớt lờ những thất bại của quân đội. Theo Defense Post, đánh giá của ông Gikin tương đồng với bình luận gần đây của Tổng tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ, tướng Mark Milley. Vị tướng Mỹ đã nói rằng Nga không đạt được bất kỳ tiến bộ nào trong hơn 20 ngày qua. Hàng phòng thủ vững chắc của Ukraine đã khiến Nga khó đạt các mục tiêu chiến lược của mình. Trong một phiên điều trần của Ủy ban Dịch vụ Vũ trang Hạ viện Mỹ, tướng Milley nói lực lượng Nga được huấn luyện rất sơ sài. Về cơ bản, họ đang tiến hành các cuộc tấn công trực diện vào các vị trí đặt súng máy và hứng chịu thương vong nặng nề. Mặt khác, chỉ huy lực lượng mặt đất Ukraine Oleksandr Syrsky tuyên bố các lực lượng Nga đã suy giảm đáng kể sức mạnh khi cuộc chiến kéo dài hơn một năm. Những đòn trừng phạt nặng nề của phương Tây cùng các gói viện trợ quân sự liên tục đổ về Kiev đã trở thành rào cản lớn, ngăn Nga giành được lãnh thổ của Ukraine. Ông Syrsky nhấn mạnh Ukraine sẽ tận dụng cơ hội như cách đã làm ở gần Kiev, Balaklia và Kupian. Giữa lúc có nhiều đồn đoán không hay về sức mạnh quân sự, Nga có động thái phô trương cơ bắp với cuộc tập trận ở Biển Đen. Trong đó, thủy thủ của Moscow diễn tập phóng ngư lôi vào các mục tiêu ở dưới và trên mặt nước. TASS dẫn thông tin từ văn phòng báo chí hạm đội Biển Đen cho biết vào hôm 6 tháng 4.
Văn phòng báo chí của hạm đội Biển Đen cho biết, thủy thủ tàu ngầm Diesel Điện Anosa thuộc hạm đội Biển Đen đang thực hành các nội dung thuộc khóa học L3. Đây là một phần không thể thiếu trong chương trình huấn luyện tàu ngầm để các thủy thủ có thể hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao. Trong quá trình diễn tập, lính tàu ngầm đã bắn ngư lôi vào các mục tiêu dưới và trên mặt nước. Trong cuộc tập trận hải quân ở Biển Đen, các thủy thủ tàu ngầm đã lặn sâu và thực hành các thuật toán điều khiển tàu ngầm và sử dụng vũ khí ở các độ sâu khác nhau, cũng như đa dạng phương pháp điều khiển tàu ngầm nổi lên mặt nước. Ở giai đoạn huấn luyện tiếp theo, thủy thủ đoàn sẽ thực hành đặt bãi mìn và tránh máy bay săn ngầm tấn công. Trong khi đó, quan hệ Đông Tây tiếp tục căng thẳng. Mới đây, Nga đã đưa ra đánh giá NATO không phải là nhân tố đem lại an ninh cho toàn cầu. Đã đến lúc liên minh quân sự này cần ngừng những hành động đầy tham vọng và lắm nguy hại của mình, Anadolu hôm 6 tháng 4 cho hay. Hôm 6 tháng 4, Nga đã tuyên bố Liên minh quân sự NATO là tổ chức không phù hợp với an ninh quốc tế. Cụ thể, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova nói NATO đang hành động theo hướng khiến thế giới trở nên nguy hiểm hơn, nhằm ngăn chặn mọi thứ có thể làm suy yếu quyền bá chủ của phương Tây. Nói chung, chúng tôi có thể tuyên bố rằng an ninh và NATO là những thứ không thuộc về nhau. Bà Zakharova cũng nói rằng khối quân sự NATO đã kỷ niệm 74 năm ngày thành lập vào hôm 4 tháng 4 vừa qua. Nhưng liên minh này rõ ràng chẳng có gì đáng để khoe khoang ngoài những cuộc xung đột mà họ gieo rắc khắp thế giới, biến các quốc gia thành đống đổ nát. Bà Zakharova tuyên bố rằng mặc dù NATO nói họ là liên minh phòng thủ, nhưng lịch sử chứng minh điều ngược lại. NATO đang mở rộng biên giới về phía Nga với ý định kiểm soát toàn bộ hệ thống an ninh châu Âu, gây ra mối đe dọa an ninh cho Moscow. Về vấn đề này, bà cho rằng với việc Phần Lan gia nhập NATO, quốc gia Bắc Âu đã trở thành nạn nhân khác của Liên minh quân sự phương Tây. Helsinki từ bỏ chính sách trung lập và trở thành bàn đạp để NATO kiểm chế Nga. Theo Anadolu, Phần Lan cho biết họ gia nhập NATO để đảm bảo an ninh sau khi Ukraine bị Nga bất ngờ tấn công. Phần Lan cũng giáp với Nga và từng bị Liên Xô công kích trong Thế chiến II. Bà Zakharova nói tiếp, như chúng ta có thể thấy, NATO không có ý định ngừng lại. Tổng thư ký NATO đã đưa ra những tuyên bố về vai trò toàn cầu của Liên minh, hướng đến hoạt động ở nhiều nơi khác, chứ không chỉ khu vực truyền thống ở châu Âu, Đại Tây Dương. Trên thực tế, NATO đang đặt mình ở vị trí trung tâm và từ đó xây dựng các hệ thống an ninh khu vực. Nữ phát ngôn viên nói rằng đây cũng là lý do đằng sau nỗ lực viện trợ quân sự của NATO cho Ukraine. Liên minh này cũng thúc ép Ukraine kéo dài xung đột. Chưa dừng lại, NATO cũng nhắm mục tiêu vào Trung Quốc, xây dựng quan hệ với Nhật Bản, Hàn Quốc và có kế hoạch quân sự hóa Bắc Cực. Do những lý do trên, chỉ có một kết cục phù hợp cho NATO. Ở tuổi 74, đã đến lúc Liên minh Bắc Đại Tây Dương nên nghỉ hưu, bà Zakharova kết luận. Ở diễn biến khác, theo Eurasian Times, Trung Quốc được cho là đang đối mặt với rắc rối kép khi Hoa Kỳ đẩy mạnh sản xuất bộ đôi tên lửa tấn công chính xác tầm xa với khả năng sát thương khủng khiếp, bao gồm tên lửa hành trình chống hạm tàng hình LRASM và tên lửa hành trình không đối đất James M. Nhà thầu quốc phòng Lockheed Martin của Mỹ đã thông báo tăng gấp đôi năng suất sản xuất hai tên lửa tấn công tầm xa chính xác được sử dụng nhiều nhất là LRASM và JASM. Chúng được xem là những át chủ bài của Mỹ trong mọi cuộc xung đột tiềm tàng. Mỗi năm, Lockheed Martin đã sản xuất hơn 500 tên lửa thuộc các loại trên cho quân đội và có kế hoạch tăng số lượng lên 1.000. Được biết, LRASM và JASM đều thuộc dòng tên lửa hành trình AMG-158. JASM là phiên bản tầm xa của AMG-158 JASM. Biến thể này đã được trang bị trên oanh tạc cơ B-1 và tiêm kích F-15E. Không quân Mỹ cũng đã bắn thử tên lửa này trên máy bay ném bom B-2. Đây là máy bay tàng hình, có thể tiến sát biên giới hoặc bên trong lãnh thổ kẻ thù mà không bị radar đối phương phát hiện. Trong khi đó, LRASM đã được cài đặt và triển khai thành công trên máy bay B-1B và FA-18EF, cũng như tích hợp cho các tiêm kích F-35 và P-8. Theo Eurasian Times, thông báo được Lockheed Martin đưa ra sau khi Mỹ nhận thấy các tên lửa tấn công chính xác tầm xa nói trên đóng vai trò quan trọng trong nỗ lực ngăn chặn Trung Quốc thu hồi đảo Đài Loan bằng vũ lực. Trung Quốc luôn xem Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất và không giấu giếm mục tiêu sẵn sàng dùng vũ lực để thống nhất hòn đảo. Nhiều chuyên gia đã cảnh báo nếu Washington giúp đỡ Đài Loan thì xung đột Mỹ-Trung hoàn toàn có thể nổ ra. Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế CSIS chỉ ra Mỹ có thể cạn kiệt vũ khí tấn công tầm xa nếu đối đầu với Trung Quốc ở eo biển Đài Loan. Đại tá Thủy quân lục chiến về hưu Mark Carson hiện làm việc tại CSIS cho biết Mỹ có thể cạn các tên lửa quan trọng chỉ trong vài ngày đầu của cuộc chiến.
Trong khi đó, vũ khí tầm xa đóng vai trò rất quan trọng trong mọi kịch bản Trung Quốc thu hồi Đài Loan. Trong khi đó, Bắc Kinh lại có được hàng phòng thủ rất vững chắc. Để phá vỡ lưới phòng không của Trung Quốc, quân đội Mỹ sẽ phụ thuộc nhiều vào tên lửa hành trình phóng từ oanh tạc cơ, vì khi đó Washington không thể áp sát hạm đội Trung Quốc hoặc tiếp tế cho lực lượng mặt đất ở Đài Loan. Chuyển sang tình hình ở khu vực châu Á, Đài NHK ngày 6 tháng 4 dẫn lời Bộ Quốc phòng Nhật Bản xác nhận có 3 tàu hải quân Trung Quốc, trong đó có tàu sân bay Sơn Đông đã xuất hiện ở phía nam tỉnh Okinawa của nước này. Đây là lần đầu tiên tàu được quan sát thấy ở Thái Bình Dương. Bộ Quốc phòng Nhật Bản thông báo lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản đã phát hiện ra tàu Sơn Đông, một tàu khu trục nhỏ và một tàu khác đang di chuyển trong vùng biển cách đảo Heteruma khoảng 300 km về phía nam. Các tàu được phát hiện vào tối thứ Tư ngày 5 tháng 4. Một bức ảnh do bộ này công bố cho thấy một số máy bay chiến đấu và trực thăng xếp hàng dài trên boong tàu Sơn Đông. Trong khi đó, cũng trong ngày 5 tháng 4, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan thông báo hàng không mẫu hạm trên đã đi qua eo biển Ba Sĩ, nằm giữa hòn đảo này với Philippines. Tàu sân bay được phát hiện trước cuộc gặp giữa nhà lãnh đạo Thái Anh Văn và Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy. Theo NHK, Hải quân Trung Quốc hiện đang vận hành 2 tàu sân bay Sơn Đông và Liêu Ninh. Tàu Sơn Đông được đưa vào hoạt động vào tháng 12 năm 2019, còn tàu Liêu Ninh đã tiến hành các cuộc tập trận cất cánh và hạ cánh ở Thái Bình Dương vào tháng 12 năm ngoái và tháng 1 năm nay. Giới chức Bộ Quốc phòng Nhật Bản tin rằng Trung Quốc đang nỗ lực cải thiện khả năng hoạt động của các tàu sân bay. Tokyo cho biết sẽ duy trì tình trạng báo động trong khi theo dõi chặt chẽ tình hình. Nói về tình hình bán đảo Triều Tiên, ngày 6 tháng 4, Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc Lee Jong-suk cảnh báo Triều Tiên sẵn sàng tiến hành thử hạt nhân bất cứ lúc nào, đồng thời nhắc lại chính sách của Seoul tập trung vào khả năng răn đe trước các mối đe dọa từ Bình Nhưỡng. Theo Yonhap, tuyên bố đưa ra trong bối cảnh căng thẳng leo thang do các hành động khiêu khích của Triều Tiên. Bình Nhưỡng gần đây đã công bố đầu đạn hạt nhân chiến thuật Hwasong-31 và thử nghiệm vũ khí tấn công hạt nhân dưới nước mới có khả năng tạo ra một sóng thần phóng xạ. Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc nói các nhà lập pháp Triều Tiên đã hoàn tất công tác chuẩn bị cho vụ thử hạt nhân thứ 7 và có khả năng tiến hành thử hạt nhân bất cứ lúc nào. Trong một báo cáo, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết nếu được xúc tiến, vụ thử hạt nhân có thể xác minh công nghệ cần thiết cuối cùng cho việc sản xuất hàng loạt và triển khai hoạt động các đầu đạn hạt nhân Triều Tiên. Cũng theo bộ này, Hàn Quốc và Mỹ đã xây dựng các biện pháp quân sự chung để đáp trả vụ thử hạt nhân của Bình Nhưỡng, trong đó có các hành động phô trương lực lượng của đồng minh, kể cả liên quan đến tài sản quân sự chiến lược của Mỹ. Bộ Quốc phòng không nêu thêm chi tiết, chỉ nói rằng quân đội Hàn Quốc đã tăng cường giám sát bãi thử hạt nhân Busan của Triều Tiên. Ngoài ra, bộ này còn đề cập đến nỗ lực không ngừng của Triều Tiên để sở hữu các phương tiện vận chuyển hạt nhân khác nhau. Theo đó, Bình Nhưỡng đã viện cớ các cuộc tập trận Mỹ-Hàn để thử nghiệm và kiểm tra khả năng của những phương tiện đó. Các phương tiện bao gồm tên lửa đạn đạo và hành trình phóng từ tàu ngầm, máy bay không người lái tấn công dưới nước và nhiều loại tên lửa sử dụng các bệ phóng khác nhau. Khi được hỏi liệu Hàn Quốc có biện pháp nào để đối phó với các vũ khí tấn công hạt nhân dưới nước của quốc gia láng giềng hay không, Bộ trưởng Lee khẳng định Seoul có khả năng phát hiện các phương tiện xâm nhập dưới nước. Theo NHK, ngày 6 tháng 4, Liên Hợp Quốc gần đây công bố báo cáo cho rằng vào năm 2022, Triều Tiên đã đánh cắp một lượng tài sản tiền điện tử có giá trị cao kỷ lục với các kỹ thuật ngày càng tinh vi. Liên Hợp Quốc khuyến nghị người đứng đầu cơ quan chịu trách nhiệm của Triều Tiên phải bị xử phạt. Một ủy ban của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày 5 tháng 4 công bố một báo cáo từ thời điểm cuối tháng 7 năm ngoái đến cuối tháng 1 năm nay. Theo đó, các hacker của Triều Tiên đã đánh cắp số tiền điện tử trị giá hơn 1 tỷ đô la vào năm 2022. Tài sản trên được cho là giúp tài trợ cho các chương trình hạt nhân và tên lửa của Bình Nhưỡng, theo NHK. Báo cáo Liên Hợp Quốc nhấn mạnh, quốc gia Đông Bắc Á đã sử dụng các kỹ thuật ngày càng tinh vi, khiến việc truy tìm khó khăn hơn. Ngoài ra, theo báo cáo, các nhóm hacker đứng sau phần lớn các vụ tấn công là người thuộc Tổng cục Trinh sát Triều Tiên. Hội đồng khuyến nghị người đứng đầu cơ quan này, tướng Ri Chang-ho, phải được thêm vào danh sách trừng phạt, đồng thời kêu gọi các nước thành viên tăng cường các biện pháp an ninh. Báo cáo cũng nói rằng, vào năm 2022, Triều Tiên đã phóng ít nhất 73 tên lửa đạn đạo và tên lửa kết hợp các công nghệ dẫn đường và đạn đạo. Đặc biệt, 43 vụ trong số đó đã được tiến hành vào tháng 4 năm ngoái. Điều đó cho thấy sự tăng tốc rõ rệt của chương trình vũ khí hạt nhân Triều Tiên, báo cáo lưu ý. Ở diễn biến khác, Ngoại trưởng các nước NATO đã gặp gỡ những đối tác khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tại Bruxelles vào hôm 4 tháng 4.
Ngoại trưởng Nhật Bản Yoshimasa Hayashi, Ngoại trưởng New Zealand Nanaia Mahuta, Thứ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Lee Do-hun và quan chức Úc David Dutton lần đầu tiên tham dự lễ đón do Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg chủ trì. Sau đó, các quan chức ngoại giao từ châu Á-Thái Bình Dương tham gia cuộc họp chung với những người đồng nghiệp từ khối liên minh Bắc Đại Tây Dương. Theo một tuyên bố của NATO, mục đích cuộc họp là thảo luận về hậu quả toàn cầu của cuộc chiến ở Ukraine và những thách thức chung khác như biến đổi khí hậu và tấn công mạng. Chuyển sang một số tin tức khác đáng chú ý. Thưa quý vị, Bắc Kinh đã lên tiếng kêu gọi Tổ chức Thương mại Thế giới xem xét kỹ các lệnh hạn chế xuất khẩu công nghệ do Mỹ khởi xướng nhằm hạn chế khả năng sản xuất chip tiên tiến của Bắc Kinh. Kênh CCTV hôm 5 tháng 4 dẫn lời các đại diện của Trung Quốc tại cuộc họp thường kỳ của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO cho biết hành động của Nhật Bản, Hà Lan và Hoa Kỳ nhằm hạn chế xuất khẩu chip sang Trung Quốc là vi phạm nguyên tắc công bằng và minh bạch của WTO. Ba quốc gia nên báo cáo về các kế hoạch tiếp theo và WTO cũng nên tăng cường giám sát vấn đề này. CCTV cho hay vào tuần trước, mặc dù không chỉ định Trung Quốc là mục tiêu, nhưng Nhật Bản cho biết sẽ hạn chế xuất khẩu 23 loại thiết bị sản xuất chất bán dẫn, một động thái phù hợp với các biện pháp kiềm chế mà Washington công bố vào tháng 10 năm ngoái. Trong khi đó, vào tháng trước, Hà Lan cho biết đang lên kế hoạch hạn chế xuất khẩu các mặt hàng tương tự, chẳng hạn như các sản phẩm từ ASML, công ty duy nhất trên thế giới cung cấp các máy in thạch bản được sử dụng để tạo ra các vi mạch của chip. Trước những động thái này, Bộ Thương mại Trung Quốc hôm 4 tháng 4 cho biết Bắc Kinh cảm thấy lo ngại và kêu gọi Nhật Bản thay đổi cách hành xử không phù hợp. Trung Quốc cũng từng cáo buộc Hoa Kỳ có ý đồ bá chủ trong lĩnh vực công nghệ và kêu gọi Hà Lan không thực hiện chính sách hạn chế xuất khẩu do Mỹ khởi xướng. Thưa quý vị, phố Wall trở lại hướng giảm sau thông tin tiêu cực về kinh tế Mỹ. Diễn biến trên làm trầm trọng thêm lo ngại chiến dịch kiềm chế lạm phát của Cục Dự trữ Liên bang sẽ gây ra một cuộc suy thoái trên diện rộng. Reuters cho hay ngày 4 tháng 4 là phiên giao dịch đầu tiên chỉ số S&P 500 giảm điểm trong một tuần qua. Cụ thể, chỉ số S&P 500 mất 23,91 điểm, tương đương giảm 0,58%. Trong khi đó, chỉ số công nghiệp Dow Jones mất 198,77 điểm, tương đương giảm 0,59%. Theo Reuters, số liệu thống kê tháng 2 cho thấy cơ hội làm việc của Mỹ giảm xuống mức thấp nhất 2 năm. Trong khi đó, đơn đặt hàng công nghiệp cũng giảm tháng thứ 2 liên tiếp. Andre Stiba, giám đốc quỹ Blue Bay US của ABC Global Asset Management cho rằng thị trường lao động hạ nhiệt là một trong những yếu tố cần thiết để kiềm chế lạm phát. Tuy nhiên, San Bruno, giám đốc đầu tư của Index IQ ở New York cho biết việc làm giảm khiến mọi người lo lắng công tác tuyển dụng đang chậm lại. Đây là diễn biến tiêu cực đối với nền kinh tế Mỹ, càng tô đậm thêm những lo ngại về khả năng suy thoái. Được biết, thời gian qua, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ và các ngân hàng trung ương khác đã liên tục tăng lãi suất để kiềm chế lạm phát. Và lúc này, các nhà đầu tư đang cố gắng phân tích để duy trì chính sách thắt chặt tiền tệ. Reuters cho biết quận Kithangan của Ấn Độ đang vật lộn với bài toán giảm gia tăng dân số, khi con số trung bình tại các gia đình ở đây lên đến 5 con. Đây là tỷ lệ sinh cao nhất trong tất cả các quận của Ấn Độ, nhất là giữa bối cảnh quốc gia Nam Á này sẽ sớm trở thành đất nước có dân số đông nhất thế giới. Chandani Devi là cư dân của quận Kisangani. Cô cố kìm nước mắt khi nằm bên cạnh đứa con gái mới sinh. Đây là con thứ tư của tôi. Tôi đã mong sinh được một đứa con trai nhưng không được. Quận Kisangani nằm ở bang Bihar thuộc miền đông Ấn Độ. Đây là một trong những bang nghèo nhất quốc gia Nam Á. Những người phụ nữ ở Kisangani thường sinh trung bình 5 con. Đây là tỷ lệ sinh cao nhất trong số các quận ở Ấn Độ. Chính phủ bang Bihar đã cảnh báo về vấn đề gia tăng dân số và đang triển khai nhiều giải pháp cắt giảm. Tuy nhiên, nỗ lực này dường như đã thất bại vì hầu hết người dân ở đây đều mù chữ và không hiểu về kế hoạch hóa gia đình, dù giới chức đã cố gắng tuyên truyền. Mỗi ngày, nhân viên y tế địa phương Pratima Kumari đã đến các ngôi làng để trò chuyện với những cặp vợ chồng trẻ và cung cấp cho họ bao cao su cùng thuốc tránh thai miễn phí, đồng thời giải thích cho họ về lợi ích khi sinh 2 con. Người dân có quá nhiều quan niệm sai lầm nên chúng tôi khó có thể khiến họ hiểu cặn kẽ. Đây là lý do vì sao tổng tỷ suất sinh ở khu vực này cao, cô Kumani nói. Dữ liệu từ giới chức cho biết tỷ lệ sinh của Ấn Độ đã giảm xuống 2,0 vào giữa những năm 2019 và 2021. Tuy nhiên, Bihar là một trong những bang hiếm hoi có tỷ lệ sinh lên đến 2,98. Chính quyền địa phương đã cố gắng cắt giảm tình trạng gia tăng dân số. Bên cạnh cấp miễn phí bao cao su và thuốc tránh thai, tiểu bang còn cấp 3.000 rupee tương đương khoảng 35,5 đô la Mỹ cho phụ nữ và 4.000 rupee cho đàn ông triệt sản.
Tuy nhiên, một số nam giới từ chối việc triệt sản vì lo ngại ảnh hưởng đến sự nam tính của họ. Hồi năm 2021, báo cáo của Cơ quan Phát triển và Kế hoạch của Bihar chỉ ra bang này có mục tiêu triệt sản hơn 800.000 người vào năm 2021, nhưng kết quả đạt được chỉ là 400.000 người. Tại Úc, các lãnh đạo cấp cao người bản địa hôm 6 tháng 4 chỉ trích đảng đối lập chính của nước này đã có hành động phản bội khi tuyên bố mở chiến dịch chống lại đề xuất công nhận người bản địa đảo Torres và các thổ dân trong hiến pháp. Theo Reuters, lãnh đạo Đảng Tự do của Úc Peter Dutton đã thông báo vào hôm 5 tháng 4 rằng đảng này sẽ tiến hành chiến dịch chống lại một cuộc bỏ phiếu toàn quốc, mở đường thành lập cơ quan tư vấn về vấn đề người bản địa trong hiến pháp. Động thái trên đã phá tan mọi hy vọng đề xuất trên sẽ được lưỡng đảng ủng hộ. Noel Pearson, một lãnh đạo, đồng thời là nhà vận động chủ chốt trong cộng đồng người bản địa nói rằng ông ấy đã thức trắng đêm sau khi nghe quyết định của Đảng Tự do. Tôi thực sự ám ảnh với sự phản bội của Đảng Tự do. Đây là một ngày buồn của đất nước, ông Pearson nói với đài phát thanh ABC. Người Úc sẽ tham gia một cuộc trưng cầu dân Ý vào cuối năm nay về việc họ có ủng hộ thay đổi hiến pháp để lập tiếng nói trước nghị viện hay không. Đây là Ủy ban cố vấn về các vấn đề ảnh hưởng đến cuộc sống của những thổ dân và người bản địa ở El Torres. Nếu cuộc trưng cầu dân Ý diễn ra thành công, người bản địa sẽ được công nhận trong hiến pháp. Người bản địa ở eo biển Torres và người thổ dân chiếm 3,2% trong tổng số gần 26 triệu dân số của Úc. Cho đến nay, họ không được đề cập trong hiến pháp đã tồn tại 122 năm của Canberra. Pat Anderson, phát ngôn viên của Uluru và lãnh đạo người bản địa nói rằng các cơ quan lập pháp thường xuyên thay đổi, chỉ có hiến pháp mới có thể đảm bảo quyền lợi và cải thiện đời sống của người bản địa. Chính phủ của Thủ tướng Úc Anthony Albanese đã đặt ra nhiều kỳ vọng mang tính chính trị vào cuộc bỏ phiếu. Tuy nhiên, chưa có cuộc trưng cầu dân Ý nào thành công tại Úc mà không có sự ủng hộ của lưỡng đảng. Phát biểu trước truyền thông vào hôm 6 tháng 4, ông Albanese mô tả lãnh đạo đảng đối lập Peter Dutton là một người cơ hội và gieo rắc chia rẽ. Theo ghi nhận của Reuters, người dân thủ đô Havana của Cuba phải xếp hàng dài chờ mua nhiên liệu suốt nhiều giờ, thậm chí đến vài ngày để đổ xăng. Diễn biến trên xảy ra giữa bối cảnh quốc đảo vùng Caribe đối mặt với khủng hoảng kinh tế ngày một sâu rộng. Trong những tháng qua, tình trạng thiếu hụt nhiên liệu nghiêm trọng đã ảnh hưởng nặng nề đến giao thông công cộng, du khách và tài xế taxi. Bối cảnh trên đã tạo thêm vô vàn áp lực lên thành phố đông dân nhất Cuba. Alexander Pires, một tài xế taxi tư nhân chia sẻ, "Chúng tôi đã xếp hàng suốt 3 ngày rồi và giờ vẫn đang chờ ở đây, trong khi xăng dầu chưa được bơm thêm, cũng không chắc là có để mua hay không." Theo Reuters, chưa rõ nguyên nhân dẫn đến tình trạng sụt giảm nghiêm trọng nguồn nhiên liệu tại Cuba, dù tình trạng đã kéo dài suốt từ năm ngoái đến nay. Một bài viết được đăng trên tờ báo nhà nước Granma hôm 2 tháng 4 chỉ ra nguồn cung nhiên liệu đang thiếu hụt, trong khi chính phủ đang ưu tiên chương trình vận hành phương tiện công cộng. Tuy nhiên, bài viết trên đã bị gỡ trên tờ báo này. Chính phủ Cuba chưa đưa ra bình luận về vấn đề trên. Theo Reuters, kể từ đầu năm 2023, Venezuela đã tăng cường cung cấp dầu cho Cuba. Vào tháng 1, Havana đã nhận được 40.000 thùng mỗi ngày và tăng lên 52.000 thùng mỗi ngày vào tháng 2. Đến tháng 3, Cuba nhập về 76.000 thùng mỗi ngày. Tuy nhiên, trong những tháng gần đây, Venezuela hầu như không cung cấp các sản phẩm lọc dầu, bao gồm xăng và dầu diesel. Trong chuyến giao lưu thương mại ở Cuba gần đây, các doanh nghiệp thuộc mảng nông nghiệp của Mỹ tỏ ra bức xúc vì không thể thúc đẩy hợp tác thương mại với nông dân Cuba. Họ kêu gọi chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden nới lỏng các hạn chế đã áp đặt để tăng nguồn đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp của quốc đảo này. Theo Reuters, chính quyền Tổng thống Joe Biden hồi tháng 5 năm trước đã nới lỏng các biện pháp hạn chế trong các vấn đề đi lại, kiều hối và di cư đối với Cuba, đồng thời cam kết Mỹ sẽ hành động nhiều hơn để ủng hộ các khu vực tư nhân non trẻ ở quốc đảo này. Tuy nhiên, Paul Johnson, Chủ tịch Liên minh Nông nghiệp của Mỹ về Cuba cho biết các thay đổi đang diễn ra quá chậm. Các doanh nghiệp Mỹ bày tỏ mong muốn có thể vừa bán sản phẩm của mình cho Cuba, vừa đầu tư vào các trang trại và hợp tác xã thuộc khu vực tư nhân của nước này. Được biết, nhiều trang trại đang phải đóng cửa do thiếu nguồn đầu tư, trang thiết bị, nhiên liệu và nguồn cung. Tình trạng trên đã gây ra tình trạng thiếu hụt thực phẩm trên khắp Cuba. Ông Johnson nói, "Thật sự khó chịu vì chúng tôi rõ ràng có thể cải thiện tình hình trên." Cuba là một quốc gia thù địch lâu năm với Mỹ và ưu tiên các doanh nghiệp nhà nước hơn là tư nhân. Tuy nhiên, vào tháng 8 năm ngoái, chính phủ nước này đã dỡ lệnh cấm các công ty tư nhân. Theo danh sách được Bộ Kinh tế Cuba cập nhật vào ngày 23 tháng 3, hơn 7.000 doanh nghiệp đã mở cửa sau quyết định mang tính bước ngoặt trên. Các nhà đầu tư từ nhiều quốc gia bao gồm Việt Nam, Mexico, Venezuela, Trung Quốc, Tây Ban Nha và Nga đã tham gia vào lĩnh vực thương mại tư nhân của Cuba.
Tuy nhiên đến nay, Mỹ vẫn chưa mạnh tay đầu tư. Bộ Ngân khố Hoa Kỳ hồi tháng 5 năm ngoái đã ủy quyền cho một công ty do nhà khởi nghiệp John Kavlik sở hữu đầu tư vào lĩnh vực dịch vụ thuộc khu vực tư nhân Cuba. Sự kiện trên đánh dấu hoạt động hợp tác đầu tiên như vậy giữa Mỹ và Cuba trong nhiều thập kỷ. Tuy nhiên, theo ông Johnson, điều đó là chưa đủ. Chúng tôi đầu tư vào các doanh nghiệp tư nhân trên khắp thế giới. Tại sao ở Cuba lại không được? Ông nói. Mặc dù nới lỏng một số hạn chế, lệnh cấm vận thời chiến tranh lạnh của Mỹ đối với Cuba vẫn còn hiệu lực. Điều này khiến các hoạt động trao đổi về tài chính và thương mại của hai quốc gia trở nên trắc trở và phức tạp. Ở diễn biến khác, một nhóm người di cư đã tụ họp tại thành phố biên giới Mexico, Ciudad Juárez vào hôm 5 tháng 4 để cầu nguyện, đòi công lý và tưởng nhớ đến các nạn nhân trong vụ cháy tại một trung tâm giam giữ người di cư. Vụ việc nói trên đã khiến 40 người thiệt mạng. Những người biểu tình đã viết tên của các nạn nhân lên một tấm biển lớn và đặt nến, hoa, ảnh và cờ trên một bàn thờ. Người di cư đến từ Venezuela nói với Reuters, "Chúng tôi không muốn những điều khủng khiếp ấy sẽ xảy ra với mình trong tương lai. Giới chức phụ trách vấn đề di cư của Mexico đã đối xử tệ với chúng tôi." Trước đó vào hôm 27 tháng 3, một vụ cháy đã thiêu đốt trung tâm giam giữ người di cư do Viện Di cư Quốc gia Mexico quản lý. Vụ việc khiến 40 người di cư đến từ Colombia, Guatemala, El Salvador, Honduras và Venezuela thiệt mạng. Giới chức Mexico đang bị truy tố trách nhiệm. Hiện trung tâm giam giữ người tị nạn nói trên đã đóng cửa. 5 người liên quan đến vụ việc đã bị bắt, bao gồm nhân viên của Viện Di cư Quốc gia, một nhân viên an ninh thuộc đơn vị tư nhân và một người Venezuela bị cáo buộc phóng hỏa. Liên Hợp Quốc cho biết lực lượng Taliban đã cấm phụ nữ làm việc cho văn phòng của tổ chức này ở Afghanistan. Nhiều nhân viên nữ đã được cho là đã bị Taliban quấy rối hoặc giam giữ. Hôm 5 tháng 4, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã lên án lệnh cấm của Taliban. Đây là hành vi vi phạm nhân quyền cơ bản của phụ nữ, ông nói. Được biết, tháng 12 năm ngoái, Taliban đã cấm một số nữ nhân viên của các tổ chức phi chính phủ làm việc tại nước này vì cho rằng họ không đeo khăn trùm đầu đúng cách. Lệnh cấm buộc nhiều tổ chức phi chính phủ phải đình chỉ các hoạt động hỗ trợ. Liên Hợp Quốc lưu ý rằng khoảng 2/3 dân số Afghanistan, tương đương 28,3 triệu người, đang cần nguồn hỗ trợ nhân đạo để duy trì cuộc sống, nhất là giữa lúc Kabul đang đối phó với tình trạng thiếu lương thực và các nguồn cung khác. Ngày càng có nhiều lo ngại rằng lệnh cấm của Taliban có thể khiến các hoạt động hỗ trợ của Afghanistan tê liệt hơn nữa. Thưa quý vị, hôm 6 tháng 4 vừa qua đánh dấu tròn 2 tháng kể từ khi động đất kinh hoàng càn quét miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ. Các công trình nhà ở công cộng đang được xây dựng cho những nạn nhân bị mất nhà cửa sau thiên tai. Tuy nhiên, theo Reuters, hiện vẫn còn khoảng 2,5 triệu người phải sống trong các khu lều tạm. Hơn 2 tháng trước, động đất dữ dội đã xảy ra vào hôm 6 tháng 2, khiến khoảng 50.000 người ở Thổ Nhĩ Kỳ và khoảng 6.000 người ở Syria thiệt mạng. Tại Thổ Nhĩ Kỳ, hơn 50.000 tòa nhà đã bị tàn phá hoặc phải bị phá hủy do không còn đủ an toàn. Cho đến nay, chỉ có 70.000 người có chỗ ở trong các container được chuyển đổi thành nhà ở tạm. Chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ có kế hoạch hoàn thành xây dựng các nhà ở công cộng cho khoảng 320.000 hộ gia đình trong vòng 1 năm. Tại tỉnh Hatay, một trong những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất, công tác dọn dẹp đống đổ nát vẫn tiếp diễn. Còn ở thành phố Iskenderun thuộc ven biển Địa Trung Hải, máy móc hạng nặng được triển khai để tháo dỡ các tòa nhà. Giới chức tại các khu vực bị ảnh hưởng trong trận động đất đang phải đối mặt với thách thức đảm bảo nhà ở cho những người sống sót, cũng như dọn dẹp đống đổ nát và khôi phục nguồn nước, cùng nhiều cơ sở hạ tầng khác. Một thai phụ chia sẻ rằng cô đang lo có thể mắc bệnh truyền nhiễm do thiếu nhà vệ sinh. Hiện vẫn còn khoảng 2,5 triệu người phải sống trong các khu lều tạm. Một phụ nữ 31 tuổi đang sống trong các căn lều tạm nói rằng cô mong được chuyển vào sống trong container vì lều bị ướt khi trời mưa và nóng vào ban ngày, chưa kể đến việc chúng dễ bị gió thổi bay. Trước khi diễn ra lễ đăng quang của nhà vua nước Anh vào tháng 5 tới, nhà máy bia Windsor & Eaton đã tạo ra một loại bia mới để đánh dấu sự kiện trọng đại này với tên gọi Return of the King, sự trở lại của nhà vua. Tên của loại bia này xuất phát từ việc chúng ta có lịch sử 850 năm được trị vì bởi các vị vua. Nhưng trong nhiều năm qua, chúng tôi có một nữ hoàng. Vì vậy, chúng tôi nhận ra đây là cột mốc quan trọng khi có nhà vua trở lại. Được ủ tại cơ sở ở Windsor với những nguyên liệu hữu cơ, Marcis, người sản xuất bia cho biết loại bia mới sẽ kể lại câu chuyện của vua Jack là ai. Đây là màu vàng, sáng và rất đẹp.
Ông Chris cho biết, hương thơm của bia là nhờ loại mạch nha cân bằng với hoa bia hữu cơ được trồng ở Vương quốc Anh. Ngoài ra, nhà sản xuất còn sử dụng hoa bia hữu cơ Wakatu ở New Zealand để mang đến hương vị tươi mát. Loại bia mới đã được ra mắt hôm 4 tháng 4. Các khách hàng đầu tiên đã dùng thử và hài lòng về thức uống mới này. Logo của chai bia cũng mô phỏng lại một bức ảnh của vua Charles đệ Tam. Họa sĩ Martin Dressup đã vẽ lại chân dung nhà vua và lấy bối cảnh là một vùng nông thôn ở Anh Quốc. Chúng tôi đã tạo ra một thiết kế logo phản ánh được hai điều. Đó là cuộc đời cống hiến của đất nước và niềm yêu thích của nhà vua đối với môi trường. Chúng tôi sẽ rất vui nếu nhà vua và hoàng hậu đến uống bia, hoặc nếu không, chúng tôi sẽ gửi bia đến lâu đài Windsor. Đây không phải là lần đầu tiên nhà máy bia Windsor and Eton tự sản xuất bia liên quan đến sự kiện của Hoàng gia Anh. Họ đã từng làm ra những đồ uống đặc biệt nhân dịp đám cưới của Hoàng tử Harry. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.